Các bạn sẽ biết được là các bạn mua khi nào, các bạn bán khi nào. Các bạn áp dụng được với nó cho cặp tiền, các bạn áp dụng được với nó cho cặp vàng. Chúng ta thành thạo được cái chiến lược này, nó sẽ có thêm một cái cách để chúng ta tìm ra những entry ở trong cái thị trường này. Chào mừng các bạn quay trở lại Em Invest, mình là Minh. Và trong video ngày hôm nay mình sẽ giới thiệu cho các bạn một chiến lược đánh scalp ngắn mà nó sẽ đảm bảo hai tiêu chí. Thứ nhất là tỷ lệ win rate nó cao, và thứ hai nó sẽ xuất hiện rất nhiều entry ở trong này. Và các bạn hãy đi cùng mình ở trong video này, mình sẽ chỉ cho các bạn tất cả những cái gì mà mình đã biết về cái chiến lược này. Và nên nhớ, đây là một chiến lược rất là hay và mình nghĩ là chúng ta nên thử ở trong thời điểm hiện tại. Và trước khi chúng ta tiếp tục cái nội dung của video chúng ta ngày hôm nay, nếu các bạn là những trader mới ở trên thị trường và bạn đang cần tìm một nơi để các bạn cập nhật thêm những tin tức, những cái tín hiệu về thị trường vàng, thị trường Bitcoin và những cái cặp chỉ số ví dụ US 30, các bạn để tham gia ở trong nhóm Em Invest Private cùng với mình. Đây là một nhóm hoàn toàn miễn phí, và để tham gia thì các bạn thể vào trong cái phần mô tả dưới bất cứ cái video nào của mình. Các bạn bấm vào cái phần form đăng ký nhóm hỗ trợ trader mới miễn phí, hoặc có thể nhắn tin cho mình qua số Zalo vào 0969 156969. Bên cạnh đó, nếu bạn quan tâm về những khóa học của mình về phân tích trade vàng cũng như là các loại tiền tệ thì có thể bấm vào cái đường link là eminvest.vn/online. Và những cái thông tin khác về những người bạn của mình, ví dụ như app tổng hợp tín hiệu về vàng, dầu US 30 thì bạn có thể tham khảo và tìm thấy được ở dưới cái phần mô tả. Và để tiếp tục thì chúng ta sẽ đi đến những cái nội dung chính của video chúng ta ngày hôm nay. Đầu tiên thì các bạn hãy cùng theo dõi với mình một cái lệnh mà mình đã vào theo cái chiến lược này nhé. Đối với lệnh này thì mình đã vào một cái lệnh buy ngay tại cây nến xanh này. Stop loss thì mình đặt dưới cái vùng hỗ trợ. Còn điểm TP thì mình sẽ để ở cái mức là 2R. Và cái kết quả như thế nào các bạn hãy xem cùng với mình. Ngay sau khi mình vào cái lệnh này thì đã đạt được cái mức là TP. Nhưng không chỉ như vậy, như ở đây các bạn đã thấy, nếu chúng ta gồng giá nó vẫn đi lên tiếp và cái con số lợi nhuận chúng ta đạt được nó có thể lên đến mức là 4R. Và như các bạn đã thấy trong cái chiến lược này chúng ta sẽ sử dụng 3 cái chỉ báo quen thuộc. Vậy thì cụ thể những cái chỉ báo này nó sẽ có những công dụng như thế nào, cách thiết lập ra làm sao và cách để chúng ta mua và chúng ta bán ở trong thị trường khi nó phù hợp với đánh ngắn nó sẽ như thế nào. Đầu tiên là mình sẽ nói cho các bạn về chỉ báo STC, thì cái tên đầy đủ của nó là Sharp Trend Cycle, và đây là một chỉ báo cải tiến của một chỉ báo mà chúng ta đã từng rất là quen thuộc, đây là chỉ báo MACD. Và về cơ bản thì đây là một chỉ báo giúp chúng ta xác định được cái xu hướng hiệu quả hơn này, và nó là một cái công cụ tuyệt vời để chúng ta tìm ra được cái xu hướng ở trong thời điểm hiện tại, và hơn nữa là chúng ta tìm những điểm vào lệnh và thoát lệnh nó sẽ nhanh và sẽ chính xác hơn. Đối với cái chỉ báo này chúng ta sẽ quan tâm hai mức, thứ nhất là mốc 25 và thứ hai là mốc 75. Và khi cái chỉ báo này nằm dưới 25 thì cái xu hướng chính lúc này là một cái xu hướng giảm. Và khi mà giá từ dưới cái đường 25 cắt lên thì nhiều khả năng là nó đang từ cái xu hướng giảm chuyển thành một xu hướng tăng. Và ngược lại thì khi mà giá nó nằm ở trên cái đường 75 ở trong một khoảng thời gian dài thì cái xu hướng lúc này là một xu hướng tăng. Và nếu giá từ khu vực đó cắt xuống dưới đường 75 thì cái xu hướng lúc này đã chuyển từ xu hướng tăng chuyển thành một xu hướng là xu hướng giảm. Cái chỉ báo tiếp theo mình sử dụng đấy là một chỉ báo khá là quen thuộc với chúng ta rồi, đấy chính là chỉ báo EMA 200. Đối với cái đường EMA 200 này chúng ta sẽ có những khái niệm cơ bản, đấy là nếu mà giá nằm trên đường EMA 200 chúng ta sẽ thấy là một cái xu hướng là xu hướng tăng, và ngược lại nếu giá nằm dưới EMA 200 thì nó sẽ cho chúng ta thấy là một cái xu hướng ở trong thời điểm hiện tại là một cái xu hướng giảm. Cái chỉ báo cuối cùng còn lại mình sử dụng đấy là chỉ báo Trend Trader Strategy, và đây là một chỉ báo mới mà mình học từ những cái trader ở nước ngoài. Và có thể hiểu một cách đơn giản thì đây là một chỉ báo để xác định cái xu hướng trong ngắn hạn. Và nếu như giá nằm ở trên cái đường này thì cây nến sẽ cho ta màu xanh và xu thế lúc này là một xu thế tăng. Và ngược lại nếu giá nằm dưới đường này thì cho ta một cây nến đỏ và xu thế lúc này nó sẽ là một xu thế giảm. Và như mình đã nói thì đây là ba cái chỉ báo ở chiến lược này. Vậy thì cách để chúng ta kết hợp cả ba cái chỉ báo này để chúng ta xác định cái xu hướng một cách chính xác và tìm ra những cái điểm entry một cách nó phù hợp là như thế nào? Đối với quy tắc là chúng ta mua, chúng ta sẽ tuân thủ những cái điều kiện như sau. Thứ nhất đấy là giá nằm trên đường EMA 200. Thứ hai là giá sẽ nằm trên cái chỉ báo là Trend Trader Strategy. Và thứ ba là đường STC cắt từ dưới lên trên cái đường 25. Và để giải thích về cái cơ cấu hoạt động cũng như là giải thích về cái hệ thống chiến lược này nó sẽ như thế nào thì mình sẽ nói cho các bạn hiểu rõ hơn. Thì khi mà giá nằm ở trên cái đường EMA 200 chúng ta sẽ thấy là xu hướng hiện tại là một xu hướng tăng. Và đồng thời nếu mà giá nằm trên cái chỉ báo Trend Trader Strategy thì chúng ta hiểu rằng xu hướng nhỏ, một cái xu hướng bé ở trong thời điểm này nó cũng là một xu hướng tăng. Và cuối cùng thì STC sẽ giúp chúng ta xác định cái điểm vào lệnh. Thực tế là sẽ có hai cách để các bạn vào lệnh khi các bạn sử dụng cái chiến lược này. Thứ nhất là chúng ta đợi khi chỉ báo chuyển từ màu đỏ sang màu xanh là các bạn thể vào lệnh được rồi. Tuy nhiên đối với cách này thì các bạn sẽ có những cái ưu điểm là các bạn vào lệnh được sớm hơn, điểm entry các bạn sẽ tốt hơn. Nhưng mà đi cùng với đó thì cái độ nhiễu cũng như là sai số nó sẽ cao hơn.
Còn như mình thì mình là một người theo cái trường phái an toàn, thì mình sử dụng cách thứ hai, để mình sẽ chờ đợi khi mà chỉ báo STC này nó sẽ cắt lên từ dưới cái đường 25. Như vậy thì cái độ nhiều nó sẽ giảm đi tương đối là nhiều và độ chính xác sẽ được nâng cao hơn rất là nhiều. Ngược lại với quy tắc mua sẽ là một quy tắc là chúng ta sẽ bán. Vậy thì nó rất là đơn giản, mình sẽ ghi lại ra cho các bạn để các bạn nhớ. Đầu tiên thì chúng ta sẽ cần yếu tố đấy là giá nằm dưới cái đường EMA 200. Thứ hai là chúng ta thấy là giá nằm dưới chỉ báo Trend Trader Strategy. Và thứ ba chúng ta sẽ chờ đợi cái đường STC cắt từ khu vực 75 cắt xuống. Vậy thì đấy là nguyên tắc để chúng ta tìm những cái điểm nào chúng ta mua ở đâu này, chúng ta bán ở đâu. Vậy thì chúng ta đặt stop loss và chúng ta đặt TP ở đâu. Thì đối với mình thì stop loss mình sẽ để ở những cái vùng hỗ trợ hoặc là những vùng kháng cự gần nhất. Còn TP thì các bạn thể đặt ở những cái vùng hỗ trợ hoặc những vùng kháng cự mà chúng ta tuân theo nguyên tắc như mình đã nói, thì là các bạn sẽ đặt ở mức là 1R, 2R hoặc là 3R. Và những cái chỉ báo này, những cái chiến lược này sẽ giúp cho các bạn ở trong quá trình phân tích cũng như là quá trình các bạn đưa ra nhận định, nó tìm ra những entry nó sẽ nhanh hơn, những entry nó sẽ chính xác hơn. Và mình tin chắc những cái điều này khi các bạn áp dụng trong thực tế nó sẽ có kết quả. Mình cho rằng cái kết quả tương đối là tốt. Vậy thì chúng ta đã nói chuyện với nhau về phần lý thuyết và những cái phần là quy tắc để chúng ta sử dụng cái chiến lược này. Vậy thì trong thực tế nó như thế nào thì mình sẽ đi cùng với mọi người nhé. Đầu tiên thì mình sẽ gửi cho bạn một cái ví dụ về lệnh mua. Thì ở đây chúng ta sẽ đến với biểu đồ của cặp GU của khung thời gian là M5. Trước tiên thì mình sẽ vào lệnh, chúng ta sẽ phải quan sát là cái biểu đồ trong những cái khoảng thời gian lớn. Thì ở đây thì mình sẽ zoom nhỏ lại để mình quan sát ở trong một cái quãng đường của giá nó di chuyển nó được nhiều hơn. Lúc này thì mình thấy rằng trước đó nó một con sóng giảm khá là mạnh. Tuy nhiên đến cái thời điểm gần đây mình thấy giá nó cũng có nhịp nó hồi lại trong cái giai đoạn này. Và ở đây thì chúng ta sẽ có cái đường EMA 200, chúng ta làm cái nhịp để chúng ta xác định cái xu hướng. Lúc này mình thấy có một xu hướng chuyển từ xu hướng giảm thành một xu hướng tăng, thể hiện qua cái việc là giá nó cắt và nó phá qua đường EMA 200 và nó đã bật lên. Vậy ở trong thời điểm này mình nghĩ là chúng ta đáp ứng cái tiêu chí đầu tiên. Thứ nhất là giá nằm trên đường EMA 200. Và sau khi nhìn kỹ hơn thì chỉ báo Trend Trader Strategy ở lúc này giá đã nằm trên cái chỉ báo này, và hiển nhiên nó đang là một cái điểm hỗ trợ, nó đỡ cho cái đường giá nó tương đối là tốt. Và giá thì nó liên tục nằm phía trên chỉ báo, và khi mà giá nó chạm vào chỉ báo này như mình đã nói, nó đã bật lên ngay lập tức. Và điều này nó chứng tỏ cho chúng ta thấy rằng xu hướng tăng lúc này là một xu hướng khá là mạnh và một xu hướng khá là bền ở trong thời điểm đó. Vậy chúng ta đã đạt được hai tiêu chí, thứ nhất là đường EMA, thứ hai là đường Trend Trader Strategy. Và để tìm kiếm cái điểm vào lệnh, chúng ta sẽ set đến chỉ báo cuối cùng để chỉ báo STC. Thì lúc này mình thấy rằng chỉ báo đang có màu đỏ thì thể hiện cho con sóng có cái lực điều chỉnh giảm ở đây. Và trên thực tế thì đây là cái vùng giá mà nó đang đi ngang trong thời điểm này. Lúc này thì mình sẽ đợi chỉ báo chuyển sang màu xanh và cái chỉ báo nó cắt lên từ dưới cái khu vực 25. Và mình sẽ vào lệnh trong thời điểm đó, nó sẽ sinh ra một cái entry buy cho mình. Và ở đây ngay sau đó các bạn thấy rằng chỉ báo nó cắt lên trên đường 25 ở trong cái khu vực này. Đồng thời nó đã xuất hiện một cái cây nến xanh, một cây nến với cái lực tăng rất là mạnh trong thời điểm này. Và cái cây nến này hiển nhiên nó đã phá vỡ qua vùng kháng cự nhỏ tại đây. Và chính những cái điều này, chính những cái lý do này nó giúp mình tin tưởng được rằng giá nó sẽ có nhịp, nó sẽ tăng mạnh và nó sẽ có cái đà đi lên rất là lớn ở trong thời gian tới. Không còn gì mà mình nghĩ nó có thể thay đổi cái quyết định của mình trong thời điểm đó, và không để còn gì nó để cản được cái đường đi ra trong thời điểm đó, thì mình quyết định vào một cái nhịp buy. Và cái điểm stop loss mình sẽ đẩy ở dưới vùng hỗ trợ, TP mình đặt ở mốc 2R, và bạn hãy theo dõi kết quả cùng với mình nhé. Các bạn có thể thấy ngay sau khi chúng ta vào lệnh thì giá nó có nhịp bật tăng lên rất là mạnh và đạt được cái mốc TP. Và khi chúng ta nắm được cái xu hướng nhỏ, chúng ta nắm được cái xu hướng lớn, chúng ta nắm được những điểm breakout, thì cái chiến lược này nó sẽ đem đến cho các bạn một kết quả rất là tốt. Đến với cái biểu đồ màu vàng trong khung thời gian là M15. Tại sao mình muốn chứng minh cho các bạn? Ở đây chúng ta có thể áp dụng chỉ báo này với cặp tiền khung thời gian nhỏ là M5, sau chúng ta áp dụng được với vàng trong khung thời gian là M15, thì cái này nó áp dụng được cho toàn bộ cả vàng cả tiền. Và lúc này thì mình thấy rằng nó có con sóng giảm khá là mạnh và đã phá vỡ qua đường EMA 200. Và mình tin rằng ở trong thời điểm đó thì cái xu hướng chính nó đang là một xu hướng giảm. Chính vì thế thì mình sẽ quan sát kỹ hơn để mình sẽ tìm kiếm một cái điểm vào lệnh. Nhưng các bạn nên nhớ, trong xu hướng giảm chúng ta sẽ tìm kiếm một cái lệnh là lệnh sell chứ không phải là lệnh buy. Chúng ta sẽ đến yếu tố thứ hai, đấy chỉ là Trend Trader Strategy. Giá ở thời điểm này nó đang nằm ở trên cái chỉ báo này. Và thêm vào đó thì STC cũng đang có màu xanh và thể hiện rằng đang có một con sóng hồi nó xuất hiện ở trong cái giai đoạn này. Và mình sẽ canh vào lệnh khi mà có sự phá vỡ xuống của chỉ báo Trend Trader Strategy và cái đường STC nó cắt xuống từ khu vực 75. Và đây chính là cái xác nhận của việc sóng hồi đã kết thúc, và cái xu hướng giảm là cái xu hướng chính, nó sẽ tiếp tục ở trong thời điểm tới. Sau đó thì các bạn sẽ nhìn vào đây, các bạn sẽ nhìn thấy rõ hơn là giá nó phá vỡ xuống bằng một cây nến đỏ tương đối là mạnh.
Và tiếp theo thì SDC đã cắt xuống dưới cổ 75 và như vậy đây chính là một thời điểm hoàn hảo để chúng ta vào cái lệnh là chúng ta sẽ sell. Stop loss thì nó sẽ đặt ở trên cái vùng kháng cự. TP thì như thường lệ thì mình sẽ đặt ở cái mức là 2R. Các bạn hãy so sánh với mình cái kết quả xem giá nó sẽ chạy như thế nào. Ngay sau đó, ngay lập tức thì giá đã đi xuống nó chạm với vùng TP và đã đi đúng những dự đoán và những cái dự kiến của mình. Và cái xu hướng chính đang là một xu thế giảm nên chúng ta vẫn có thể chúng ta rời stop loss về entry và gồng tiếp ở cái lệnh này để cho những mức TP nó sẽ là xa hơn. Và tiếp tục thì giá đi xuống cái mức TP cao nhất là 4R. Và đây một lần nữa mình nhắc lại, đây chính là cái sức mạnh của xu hướng. Các bạn nắm được xu hướng nhỏ, các bạn nắm được xu hướng lớn thì chắc chắn cái kết quả của bạn là sẽ một cái kết quả rất là bất ngờ và kết quả là đạt được rất là lớn. Vậy thì ở trong video ngày hôm nay nó sẽ là phần khởi đầu của chiến lược mới này mình muốn giới thiệu với các bạn. Các bạn sẽ biết được là các bạn mua khi nào, các bạn bán khi nào. Các bạn áp dụng được với nó cho cặp tiền, các bạn áp dụng được với nó cho cặp vàng. Ở trong những video tiếp sau của cái chiến lược này mình sẽ làm những video thực chiến cũng như là video để chứng minh cho các bạn thấy kết quả của nó trong thực tế là kết quả rất là đáng thuyết phục. Và chúng ta thành thạo được cái chiến lược này, nó sẽ có thêm một cái cách để chúng ta tìm ra những entry ở trong cái thị trường này. Và cuối cùng thì có cái điều mình vẫn luôn muốn nhắc nhở với các bạn, đây là một chiến lược mình có học tập từ những trader nước ngoài và mình có về để mình nghiên cứu và mình cũng nâng cấp những cái chiến lược này phù hợp với cái phong cách đánh của mình. Và các bạn khi mà học và các bạn tham khảo những cái chiến lược này với mình thì mình khuyên một điều chúng ta nên bắt đầu thì chúng ta nên backtest rất là nhiều trong quá khứ. Các bạn nên backtest trong khoảng thời gian cũ, khoảng ít nhất là khoảng 6 tháng trở lại đây để chúng ta xem cái mức độ hiệu quả của nó là như thế nào. Và đừng quên chúng ta nên đánh demo trước khi chúng ta vào bất cứ một lệnh thực tế, bởi vì đây là thị trường rất là rủi ro và các bạn hoàn toàn để mất toàn bộ số tiền các bạn đầu tư nếu các bạn không có đủ kiến thức và không có đủ kinh nghiệm. Đấy là cái lời khuyên cuối cùng của mình dành cho các bạn khi các bạn tìm hiểu về cái chiến lược này. Và một lần nữa cảm ơn các bạn luôn dành thời gian theo dõi video của Em Invest và hẹn gặp lại các bạn trong video lần sau. Xin chào.